chúng ta chuẩn bị qua cầu các bạn ơi. Qua cầu sắt nha. Chinh Bà với mấy cậu luôn nha các bạn. Chào thấy có biển không? Có luôn rồi đó. Vô tình luôn hả? Đó, đang chạy chung cặp về luôn các bạn ơi. Quá chừng này. Miếng ở đằng kia nước nó ngập dữ lắm, ngập nha các bạn. Mấy bộ qua cầu các bạn ơi, chạy quá dữ rồi. Đấy, coi xem cái đường nè các bạn ơi, quá chừng luôn rồi. Cái bãi lúa này dữ dằn luôn á. Cái đầu cũng mưa nè. Ôi.
chuyển vô nè các bạn ơi. Đâu rồi đấy, hai máy cẩu này nha. Đây cái nè, bên đây cái này nè. Ồ, máy này ra hả? Ồ, máy này đang chạy ra, còn chiếc máy cẩu lúa này đang vô nè. Đấy, máy cẩu tiếp tục ra nữa các bạn ơi. Đó, chiếc nào ngang đây cái nước nó cũng ngập gì hết. Ồ, xe tăng nổi nước kìa. Đấy, tiếp theo chiếc cẩu lúa này vô tới nè các bạn ơi. Ngang cái đường này chạy nhiều lần quá nó lún xuống. Ồ, nước vô cái đất. Ây da, hai lỗ.